Gây mê và phẫu thuật là cặp bầy trùng buộc phải đi với nhau. Bác sĩ gây mê luôn luôn ở bên cạnh bệnh nhân và theo dõi sát sao từng hơi thở của bệnh nhân. Thực sự là bệnh nhân lúc gặp bác sĩ gây mê lúc đầu đó là một cái giải tỏa cái tinh thần rất là nhiều. Đặc biệt cái câu hỏi về gây mê ảnh hưởng đến trí nhớ cũng như gây mê ảnh hưởng đến tuổi thọ thì thực sự là từ trước đến nay những cuộc hội thảo cũng như những tài liệu y khoa cũng như là theo đúng về dược học của thuốc mê thì không thấy vấn đề này là có bằng chứng nào cả. Gây mê là một mắt xích không thể thiếu trong những ca phẫu thuật và đồng thời đây cũng là những nỗi sợ vô hình của không ít những bệnh nhân. Vậy thì tại sao cần phải gây mê và liệu gây mê có những rủi ro nào ảnh hưởng đến sức khỏe? Chào mừng khán giả đã quay trở lại với podcast Giải mã y khoa và tôi là Thảo Uyên, người sẽ giải đáp những băn khoăn về gây mê ngày hôm nay sẽ được giới thiệu đến tất cả quý vị, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Lam Giang, nguyên trưởng khoa gây mê hồi sức của bệnh viện FV. Xin được chào bác sĩ Giang. Chào Thảo Uyên, xin chào quý vị khán giả. Dạ bác sĩ Giang ơi, Thảo Uyên có nghe nói một cái ý rất là hay, đó là thường bác sĩ gây mê thì được gọi là những người hùng thầm lặng đứng đằng sau những sự thành công của mỗi ca mổ. Vậy thì ngày hôm nay bác sĩ Giang hãy chia sẻ cho Uyên cũng như là khán giả có thể biết rõ hơn về những công việc cụ thể của bác sĩ gây mê trong một ca phẫu thuật thì bao gồm những gì và vì sao cần thiết phải có bác sĩ gây mê trong mỗi ca mổ vậy ạ? Trước hết mình sẽ nói về vì sao cần bác sĩ gây mê trong mỗi ca mổ. Các bạn cũng biết mổ xẻ thì rất là đau. Cơn đau của mổ xẻ có thể vượt quá ngưỡng chịu đựng của con người. Và khi mà vượt quá ngưỡng chịu đựng như vậy, bệnh nhân có thể có những phản xạ xấu như ngừng tim và có thể gây những stress trên tâm lý, cũng như bệnh nhân sẽ cựa quậy, bệnh nhân sẽ không nằm yên, cho nên gây nguy hiểm đến cuộc mổ. Cho nên người ta nói rằng gây mê và phẫu thuật là cặp bầy trùng buộc phải đi với nhau. Vậy thì công việc cụ thể ở trong phòng công việc cụ thể của bác sĩ gây mê thực sự trước kia cũng bác sĩ gây mê là người ta nói là thầm lặng, tại vì là bác sĩ gây mê là người đứng đằng sau cánh gà. Một cuộc mổ thì tất cả bệnh nhân sẽ biết chúng tôi sẽ được mổ gì, bác sĩ nào sẽ mổ cho chúng tôi. Tuy vậy thực sự công việc của bác sĩ gây mê trải dài từ trước khi cuộc mổ xảy ra, trong quá trình mổ và cả sau mổ. Đó là việc của bác sĩ gây mê. Bác sĩ gây mê là người gặp bệnh nhân trước, phải khám tiền mê trước để đánh giá bệnh nhân, những cái bệnh lý của bệnh nhân có sẵn cũng như cơ địa của bệnh nhân và những cái thuốc cần phải dùng trước và ngừng, hay là hoặc là ngừng thuốc hoặc tiếp tục dùng những thuốc nào trước khi mổ, cũng như đưa ra một kế hoạch gây mê gì và chuẩn bị sẵn những an toàn, những cái phương tiện để cho an toàn trong cuộc mổ và chọn phương pháp vô cảm. Trong cuộc mổ, bác sĩ gây mê là người đầu tiên tiếp xúc bệnh nhân vào phòng mổ. Bệnh nhân gặp bác sĩ gây mê sẽ hello, chào và sau đó là sẽ đưa cho bệnh nhân đi vào giấc ngủ. Dĩ nhiên gây mê không chỉ có là ngủ, gây mê gồm có gây là vô cảm, có thể là gây tê tại chỗ, có thể là gây tê vùng, kết hợp an thần, có thể là gây mê toàn thân. Tuy vậy tất cả những phương pháp đó người ta cũng gọi là đó là phương pháp vô cảm để cho bệnh nhân mổ được. Và trong quá trình mổ, bác sĩ gây mê sẽ là người theo dõi tất cả những dấu hiệu sinh tồn, chỉ số sống của bệnh nhân như là mạch, huyết áp, tim mạch, hô hấp và bù trừ những cái mất máu hay là những vấn đề xảy ra bất thường ở trong cuộc mổ. Bác sĩ gây mê luôn luôn ở bên cạnh bệnh nhân và theo dõi sát sao từng hơi thở của bệnh nhân. Sau cuộc mổ xong làm một cái giai đoạn bệnh nhân tỉnh mê. Giai đoạn tỉnh mê cũng rất là có nhiều vấn đề khi tỉnh mê. Bác sĩ gây mê là người bên cạnh bệnh nhân cái giây phút tỉnh mê, lúc mở mắt và tỉnh dậy, cũng như là kết thúc cuộc mổ là người đưa bệnh nhân ra phòng hồi tỉnh. Và sau khi mổ xong trong 24 tiếng giờ đầu, bác sĩ gây mê cũng là người theo sát bệnh nhân để xem những cái tác dụng phụ của sau cuộc mổ cũng như gây mê để điều chỉnh và làm cho bệnh nhân tối ưu nhất, an toàn nhất. Như vậy đó là vai trò xuyên suốt của bác sĩ gây mê đồng hành là từ đầu luôn á đến khi xong cả một ca phẫu thuật. Nghe bác Giang chia sẻ thì Thảo Uyên cảm thấy đội ngũ của bác sĩ gây mê nó giống như là những cái người giữ cửa an toàn cho bệnh nhân trong suốt cái quá trình mà thực hiện cái ca phẫu thuật đó. Nhưng mà khi mà bước vào một cuộc phẫu thuật thì chắc chắn là bệnh nhân họ cũng sẽ có những cái lo lắng, những cái băn khoăn, đặc biệt là đối với lại gây mê. Vì có những người họ vẫn suy nghĩ là cơ địa không biết là có ăn thuốc mê hay không nè, rồi nhiều khi gây mê rồi không biết tỉnh lại ra sao, rồi đôi khi cũng có những cái tác dụng phụ của thuốc gây mê nữa. Vậy thì có bao giờ bác Giang đã từng gặp những cái tình huống như vậy trong phòng mổ và lúc ấy thì bác đã phải xử lý như thế nào? Thực sự ra đó là những cái truyền thuyết nhiều hơn. Trong thực tế bác sĩ gây mê họ là chuyên nghiệp. Nhiệm vụ của họ là làm sao cho bệnh nhân êm, không có vấn đề những phản xạ hay là có những vấn đề xấu xảy ra trong cuộc mổ. Trước hết thì như mình chia sẻ lúc đầu là bác sĩ gây mê phải gặp bệnh nhân và cùng trao đổi với bệnh nhân. Thứ nhất là đợi cho bệnh nhân hiểu, làm cho bệnh nhân không có lo lắng nữa.
Thực sự là bệnh nhân lúc gặp bác sĩ gây mê lúc đầu đó là một cái giải tỏa cái tinh thần rất là nhiều. Nói cho người ta biết gây mê là cái gì, bạn sẽ được làm như thế nào, bạn sẽ được tiến hành những cái bước thực hiện như thế nào. Thì bệnh nhân cảm thấy hiểu được cái quy trình như vậy, bệnh nhân sẽ rất là an tâm hơn. Và khi trong cuộc mổ thì bọn mình cũng ngoài cái kiến thức chuyên môn của bác sĩ gây mê về chuyên ngành, bác sĩ gây mê cũng có những cái phác đồ, cũng như có những cái phương tiện để theo dõi. Tất cả màn hình monitor hiện lên tất cả những thông số của bệnh nhân, và bác sĩ gây mê sẽ điều chỉnh tất cả những cái bất thường khi xảy ra ở trong cuộc mổ dựa trên những quan sát lâm sàng, dựa trên những kinh nghiệm bác sĩ cũng như những cái theo dõi ở trên màn hình. Cho nên và máy thở hoặc là màn hình monitor thì tất cả những chuyện đó bác sĩ gây mê họ sẽ điều chỉnh cho bệnh nhân để an toàn nhất. Và là dường như là những cái trường hợp mà như Thảo Uyên vừa có nói thì ở trong phòng mổ sẽ dường như là sẽ rất hiếm, cũng có một số trường hợp, ví dụ bởi vì thực sự là gây mê chung như thế có thể là liều lượng thuốc theo cân nặng bệnh nhân chẳng hạn. Tuy vậy mỗi bệnh nhân, mỗi cơ địa bệnh nhân có một đáp ứng thuốc riêng. Cho nên bác sĩ gây mê phải hiểu người lớn tuổi, trẻ con, người già, người có vấn đề bệnh lý tim mạch hoặc là bệnh lý gan thận thì mỗi người thì có một cơ địa khác nhau, sẽ thích hợp với một liều lượng thuốc mê cũng như phương pháp gây mê khác nhau. Cho nên bác sĩ gây mê khi mà có thể có một vẫn bệnh nhân đó vẫn là liều thuốc như vậy theo đúng phác đồ. Tuy vậy đáp ứng của bệnh nhân có thể khác nhau. Trong trường hợp đó bác sĩ gây mê họ sẽ nắm bắt được nhanh để kịp thời điều chỉnh tùy theo bệnh nhân, không để cho tình huống xấu xảy ra. Cho nên thực sự như Thảo Uyên nói, trong nghề của mình cũng hơn 35 năm thì cũng có từng gặp những bệnh nhân hơi cựa quậy hoặc là hơi tỉnh nhẹ lại, nhưng mà không sao, bởi vì dưới cái control, dưới cái điều khiển của bác sĩ gây mê rồi thì cảnh sát mà, cho nên là mọi chuyện nó sẽ được giải quyết hết. Cho nên mình thực sự là đúng là cửa ngõ an toàn, là bác sĩ gây mê là cửa ngõ an toàn của bệnh nhân trong cuộc mổ. Và hồi lúc nãy bác Giang cũng có nói một cái ý khá là hay, đó là cái khám tiền mê nó rất là đóng một cái vai trò rất là quan trọng trước mỗi cuộc phẫu thuật. Nhưng mà hiện nay thì Thảo Uyên thấy tâm lý của người mà chuẩn bị phẫu thuật thì họ sẽ thường là thôi mổ càng sớm càng tốt. Thì với góc nhìn của bác Giang nha, những cái điều này, những cái tâm lý này có cần phải chỉnh sửa và điều chỉnh cho nó đúng đắn hơn hay không ạ? Đúng rồi, có tâm lý chung. Không những bệnh nhân mà ngay phẫu thuật viên họ cũng muốn mổ sớm. Bệnh nhân thì tất nhiên rồi, họ đến bệnh viện họ chỉ muốn mổ sớm. Tuy vậy cái đó, quan điểm đó là cũng chưa đúng. Tại vì nếu mình có những bệnh lý phức tạp, ví dụ như khi bác sĩ gây mê khám tiền mê, họ đánh giá, họ tùy theo mức độ. ASA là một cái đánh giá về mức độ bệnh lý của bệnh nhân, gọi là mức độ cơ địa của bệnh nhân trong gây mê. Thì nếu như mà bệnh nhân đơn giản, không có bệnh lý gì đặc biệt, mọi chuyện không có một cái đáng lo ngại nào, thì có thể tiến hành gây mê sớm. Nhưng mà tuy vậy có một số bệnh nhân có bệnh lý nội khoa, ví dụ như huyết áp cao không ổn định, tiểu đường chưa ổn định, hoặc là những bệnh lý tim mạch cần phải tầm soát thêm, hoặc là những bệnh nhân đang còn có một bệnh lý khác mà không phù hợp để gây mê, thì bác sĩ gây mê cái lúc khám tiền mê đó là phát hiện ra những vấn đề đó để điều chỉnh lại, mời những chuyên khoa thích hợp để điều chỉnh lại cho bệnh nhân để được sức khỏe tốt nhất được cuộc phẫu thuật. Và cho nên bác sĩ phải cần thời gian, ví dụ như là cần phải chụp CT thêm, hoặc là làm điện tâm đồ, hoặc làm xét nghiệm máu trong trường hợp đó, và hoặc là phải dừng thuốc. Có một số thuốc phải sử dụng thuốc trước mổ, cũng như một số thuốc phải ngừng thuốc theo lộ trình, có thể 1 ngày, 2 ngày, có thể 5 ngày, 7 ngày. Cho nên bác sĩ gây mê là người sẽ quyết định bệnh nhân lúc nào bệnh nhân mổ được là an toàn. Cho nên bệnh nhân lắng nghe bác sĩ gây mê để mình được một cái sự gọi là an toàn tuyệt đối trong cuộc mổ. Nhưng mà trong cái hành trình làm nghề của bác Giang có cái trường hợp nào mà bệnh nhân họ phải gọi là hơi cứng đầu một tí xíu, là họ sẽ vẫn mong muốn là mình sẽ được mổ càng sớm càng tốt, và bác cũng phải xử lý những cái trường hợp đó như thế nào, hoặc là họ đưa ra lời khuyên làm sao để bệnh nhân của mình họ chịu hiểu rõ hơn về cái việc tầm quan trọng của việc khám tiền mê? Đúng rồi, cũng có số bệnh nhân rất là nhiều người, mỗi người mỗi tính. Có một số người tôi rất là bận rộn, hoặc tôi nghĩ tôi không có vấn đề gì cả, bệnh lý của tôi đã ổn định rồi, tôi cần mổ sớm, hoặc là vì công việc của tôi cần phải như thế, vân vân. Thì thực sự vì bệnh nhân họ không phải là người bác sĩ gây mê, không phải chuyên môn về đó, thì họ nói điều đó cũng bình thường. Nhưng mà mình hiểu được vấn đề, mình hiểu được cái gì cần phải làm cho bệnh nhân, thì mình sẽ phân tích cho bệnh nhân, đưa ra, mình phải có thời gian ngồi lại với bệnh nhân để đưa ra phân tích cho bệnh nhân. Nếu mình cố gắng làm sớm như vậy thì có những vấn đề gì, mình phải cân nhắc giữa
cố gắng mổ sớm, hoặc là sự an có toàn. đúng rồi, sự an toàn và thời gian để điều chỉnh, thì để cho một cái sau khi bệnh nhân mổ xong đó là kết quả sẽ tốt nhất. Tôi thấy đa phần bệnh nhân sẽ hiểu. Bác sĩ gây mê nói chuyện bệnh nhân đa phần rất nhiều người sẽ hiểu điều đó. Dĩ nhiên có một số người vẫn kiên quyết không. Thì trong trường hợp đó mình phải thảo luận với bác sĩ phẫu thuật và mình phải đưa lên bàn cân. Ví dụ như vì cái yêu cầu của bệnh nhân như vậy, vì có những vấn đề đặc biệt của bệnh nhân như vậy, thì mình cũng sẽ cố gắng để làm cho bệnh nhân. Nhưng mà cả hai bác sĩ cùng phải nói chuyện với bệnh nhân và đưa cho bệnh nhân lựa chọn. Và nếu như thực sự cái đó cũng có thể chấp nhận được thì bác sĩ gây mê sẽ cố gắng theo ý của bệnh nhân. Tuy vậy đa phần là bác sĩ gây mê sẽ thuyết phục được bệnh nhân để làm thế nào tối ưu thuận lợi nhất cho bệnh nhân. Là đây là cũng thôi miên bệnh nhân để bệnh nhân có thể là đi theo cái lộ trình của mình để nó an toàn nhất cho tính mạng của bệnh nhân khi mà bước vào một ca phẫu thuật, đúng không ạ? Và lúc này thì chúng ta cũng biết là các bác sĩ khoa ngoại sẽ là những người thực hiện phẫu thuật, còn bác sĩ gây mê thì được xem là người giữ cửa sinh mệnh cho bệnh nhân. Vậy thì có khi nào mà đã gặp những cái tình huống là ekip bất đồng trong cái phương án điều trị cho bệnh nhân hay chưa bác sĩ Giang nhỉ? Có chứ. Thỉnh thoảng vẫn xảy ra. Tại vì khi đó thì các bác sĩ nội ngoại khoa họ cũng muốn mổ cho bệnh nhân sớm theo yêu cầu của bệnh nhân. Tuy vậy các bác sĩ gây mê họ sẽ cố gắng thuyết phục bác sĩ ngoại là những vấn đề của bệnh nhân là cần phải ngừng thuốc này, tại vì nó có thể có hại cho chính cho bác sĩ mổ nữa, hoặc là cần phải bổ sung một số xét nghiệm, cũng như cần phải hồi trận viện để điều chỉnh những cái bất thường của bệnh nhân trước mổ. Thì cả lúc ấy các bác sĩ gây mê sẽ cùng các bác sĩ ngoại mời một cuộc hội chẩn đa chuyên khoa. Ở bệnh viện FV chúng tôi thường những ca có vấn đề phức tạp, bệnh lý nhiều, nội khoa nhiều, cũng như những cuộc phẫu thuật nặng thì chúng tôi đều có cuộc hội chẩn bệnh viện, gồm có bác sĩ phẫu thuật, bác sĩ gây mê, các bác sĩ chuyên khoa liên quan, cũng như là giám đốc y khoa, để cùng nhau đưa đến một thống nhất. Trong hồ sơ bệnh án mà chúng tôi có tất cả những thông tin của bệnh nhân, những cái bệnh lý từ trước đến nay nó đều nằm trong hệ thống đó hết, cho nên là mình có thể rất nhanh chóng là đưa ra những cái chứng cứ, đưa ra những quan điểm để cho các bác sĩ cùng thấy được rằng bệnh nhân này cần phải điều chỉnh những cái gì trước cuộc phẫu thuật. Như vậy là đây là bác Giang vừa phải làm bác sĩ tâm lý cho bệnh nhân, rồi cũng phải vừa làm tâm lý với lại các bác sĩ trong ekip khác nữa, để cho bệnh nhân của mình phải nói là có một cái cuộc phẫu thuật an toàn tuyệt đối từ đầu tới cuối, đúng không ạ? Phải nói là suôn sẻ. Và đây là một cái câu hỏi mà Thảo Uyên nghĩ là băn khoăn của rất là nhiều những cái bệnh nhân. Có những bệnh nhân họ có những cái thắc mắc có cơ sở, nhưng mà cũng có bệnh nhân là họ vì tâm lý nên họ rất là sợ, đặc biệt là khi mà nói đến gây mê trong phẫu thuật. Thì ngày hôm nay có những cái hiểu lầm nào về gây mê mà cần được minh oan hay không, thì chắc là nhờ bác Giang sẽ chia sẻ để cho Thảo Uyên cũng như là khán giả họ có thể biết rõ hơn, cũng như là bớt lo lắng hơn. Thứ nhất, bệnh nhân sẽ thắc mắc, bệnh nhân cứ nghĩ gây mê nghĩa là mê tích luôn, là mê luôn. Thực sự gây mê nó gồm nhiều phương pháp, như Giang nói từ đầu là vô cảm. Có thể trường hợp của bệnh nhân không cần phải ngủ hoàn toàn, trường hợp bệnh nhân mình có thể gây tê tại chỗ kết hợp với an thần nhẹ để bệnh nhân khỏi lo lắng, hoặc là bệnh nhân chỉ cần có thể gây tê vùng, ví dụ như mổ chi, mổ ở tay, ở chân, thì bệnh nhân không cần phải ngủ toàn thân, và trong trường hợp đó thì bệnh nhân vẫn có thể hợp tác cùng với bác sĩ trong phòng mổ. Trong trường hợp bệnh nhân cần những cái mổ lớn thì phải gây mê toàn thân. Bệnh nhân cứ lo sợ rằng mình ngủ rồi mình không tỉnh dậy nữa, tạm biệt khắp nơi. Rồi hoặc là sợ nhất đó là mình ngủ thì mình nửa chừng đang cuộc mổ đang đau đớn như vậy mà mình tỉnh dậy thì mình sẽ rất là sợ hãi. Có một số bệnh nhân đặt câu hỏi là nếu như gây mê như vậy thì có ảnh hưởng gì đến những cơ thể, những cái cơ quan của tôi không? Đặc biệt lo ngại nhất là có bị ảnh hưởng đến trí nhớ của tôi không? Rất nhiều bệnh nhân đặt câu hỏi như thế. Thì mình lúc mà khám tiền mê thì những câu hỏi đó sẽ được bệnh nhân đặt ra, cũng như bác sĩ gây mê sẽ giải quyết những thắc mắc của bệnh nhân, để khi mà bước chân vào phòng mổ bệnh nhân hoàn toàn thoải mái. Tại vì thực sự trong gây mê, ngoài thuốc men, ngoài kỹ thuật, tâm lý của bệnh nhân rất quan trọng. Trong trường hợp mà như câu hỏi của Thảo Uyên khi nãy nói mình là trường hợp như vậy, thì mình sẽ giải thích cho bệnh nhân rằng là bác sĩ gây mê họ là có chuyên ngành của họ. Họ sẽ biết thuốc nào tốt cho bệnh nhân, thuốc nào không ảnh hưởng đến thức tỉnh của bệnh nhân, cũng như liều lượng thuốc nhất định nó có sẵn theo
y khoa rồi, theo chuyên ngành của bác sĩ rồi. Bác sĩ học để làm mỗi từng đó thôi, từng đó việc thôi, đó là liều thuốc như thế nào để cho bệnh nhân đủ để ngủ. Và thực sự là máy móc hồi trước kia, thực sự gây mê trước kia cũng đáng ngại thật. Ngày xưa cách đấy khoảng hơn 50 năm về trước, khi mà mình đang còn nghèo, còn cầm cẩn vận, chưa tiếp cận với nền y khoa của thế giới, thì gây mê thực sự là cũng khá là trông chênh, vì không có đủ thuốc men, cũng không có đủ phương tiện theo dõi, cho nên là phụ thuộc hoàn toàn vào bác sĩ. Đúng rồi. Cho nên là có thể con người mà có thể có những vấn đề thuốc có thể là quá liều hoặc là chưa đủ liều. Tuy vậy bây giờ trong phòng mổ đầy đủ hết tất cả giống như là một cái studio vậy đó. Tất cả monitor từ mạch, từ huyết áp, từ nồng độ oxy trong máu, từ độ thức tỉnh. Ở rất nhiều bệnh viện cũng như bệnh viện FV, chúng tôi là đo được độ ngủ sâu của bệnh nhân, chính xác được bệnh nhân đang ngủ đủ hay chưa. Đó là một cái quan trọng ha. Độ đau của bệnh nhân cũng như độ giãn cơ của bệnh nhân đủ hay chưa. Thì trong trường hợp đó người ta đã có thông tin hết, cho nên bác sĩ gây mê sẽ thuyết phục bệnh nhân rằng bệnh nhân yên tâm, tất cả những cái phương tiện theo dõi cho bệnh nhân sẽ đảm bảo cho bệnh nhân an toàn trong cuộc mổ. Thì trong trường hợp khi mà mình nói chuyện bệnh nhân như thế thì bệnh nhân rất là happy, và đa phần bệnh nhân rất là thoải mái khi bước chân vào phòng mổ. Bác Giang ơi, cái này là ngay cả những người thân quen của Thảo Uyên cũng thường hay đặt câu hỏi về những cái hiểu lầm gây mê. Ví dụ như là gây mê thì có ảnh hưởng đến sức khỏe không nè, rồi gây mê gây ra cái việc giảm trí nhớ, giảm tuổi thọ, thì không biết là những cái điều này nó có đúng hay không ạ? Chưa có bằng chứng y khoa nào nói lên điều này. Tất nhiên gây mê nhiều lần, mổ nhiều lần, không những vì gây mê mà ngay cả mổ nhiều lần thì bệnh nhân cũng sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe một phần. Tại vì mình có bệnh lý thì mình phải mổ. Tuy vậy thực sự gây mê cũng là một thuốc, cũng giống như các thuốc khác. Khi mình đưa vào cơ thể bệnh nhân và nó cũng đào thải ra ngoài và cũng hết tác dụng hoàn toàn. Cho nên nó cũng là một thuốc như các thuốc khác để điều trị bệnh. Cho nên nó không có ảnh hưởng đến sức khỏe của bệnh nhân. Đặc biệt cái câu hỏi về gây mê ảnh hưởng đến trí nhớ cũng như gây mê ảnh hưởng đến tuổi thọ, thì thực sự là từ trước đến nay những cuộc hội thảo cũng như những tài liệu y khoa cũng như là theo đúng về dược học của thuốc mê thì không thấy vấn đề này là có bằng chứng nào cả. Tuy vậy có một số trường hợp, tại sao mọi người hay nghĩ như thế? Có một số bệnh nhân, đặc biệt là những bệnh nhân lớn tuổi, bệnh nhân có những vấn đề về tâm lý từ trước, sau khi gây mổ xong, thực sự mổ, mọi người hãy đừng nói chỉ gây mê, mà cuộc mổ xảy ra xong, những người đó có một số bệnh nhân hơi sảng, gọi là hơi bị hơi sảng những ngày đầu, một vài ngày đầu. Đây là ảnh hưởng của không chỉ gây mê đâu, mà chính là ảnh hưởng của cuộc mổ. Mổ xẻ, nhất là khi mà mình tạo ra những phản ứng viêm trong cơ thể, cắt những mô cơ đến những cái bộ phận cơ quan của cơ thể thì tạo ra những cái chất phản ứng hóa học. Và trên những bệnh nhân có cơ địa sẵn thì có thể có một số gọi là hơi bị sảng hoặc là hơi bị lú lẫn nhẹ sau khi mổ xong. Đúng rồi. Thì trường hợp đó rất thoáng qua và đều là hồi phục hết. Cho nên là, nhưng mà mình cũng biết như thế để làm sao thứ nhất là mình giải thích trước cho bệnh nhân để bệnh nhân hiểu, và khi mà xảy ra bệnh nhân cũng như người nhà không lo lắng. Mà khi không lo lắng thì nó sẽ giảm bớt những vấn đề đó. Cho nên là lặp đi lặp lại đó là khám bệnh nhân, giải thích kỹ cho bệnh nhân, tâm lý cho bệnh nhân trước mổ vô cùng quan trọng. Người ta bảo là ngoài thuốc còn có dược tính của bác sĩ. Tức là cái lời nói của bác sĩ cũng đem đến cho bệnh nhân những cái sự an tâm, không lo lắng. Thì khi mà xong ngủ tỉnh dậy gây mê xong cũng như cuộc mổ xong, khi bệnh nhân đã được thông suốt và đã hiểu vấn đề và được yên tâm thì những tác dụng phụ gần như không xảy ra. Cho nên mình cũng nói thêm là những trường hợp như vậy. Rồi một câu hỏi này chắc là dành riêng cho các chị em phụ nữ khi mà chuẩn bị sắp sanh em bé đây ạ. Bởi vì nhiều người vẫn có một cái quan niệm và cho rằng nha, là gây tê tủy sống hay là gây tê màng cứng thì sẽ bị ảnh hưởng, đó là bị đau lưng sau khi mà làm xong. Thì không biết là cái điều này có chính xác không nhờ bác Giang nhờ? Điều này không có cơ sở khoa học. Không có cơ sở luôn. Thực sự là ở FV thì các bác sĩ gây mê đều gặp tất cả những chị em sắp sanh khám cái tháng cuối cùng của trước khi sanh. Dù bệnh nhân có mổ hay không mổ, bác sĩ gây mê đều khám trước. Để làm sao để giải thích cho bệnh nhân về vấn đề này, là gây tê ngoài màng cứng là gì, và khi mổ thì phương pháp gây mê nào phù hợp cho bệnh nhân khi mổ. Và chị em vẫn được giải thích những câu hỏi là có gần như tôi là khám tiền mê tôi thấy 50%
Chị em đặt câu hỏi là có bị đau lưng gây không? tê, có bị đau lưng, tại sao mà bạn tôi mổ xong bị đau lưng? Thực sự á, người ta đã trong y văn, người ta đã làm những cái lô bệnh nhân cũng như là so sánh những nhóm bệnh nhân được gây tê ngoài màng cứng hoặc gây tê tủy sống và với không gây tê ngoài màng cứng, không gây tê tủy sống, thì sau sanh cái tỷ lệ đau lưng nó không có thống kê có ý nghĩa. Nghĩa là sao? Tại vì thực sự á, các chị em khi mà quá trình có thai cũng như sanh nở thì mình đã thay đổi cuộc sống của mình rất là nhiều. Có thai lớn lên, thực cái chị em bị dần dần bụng có lớn dần lên, trọng lượng cơ thể nó tăng dần lên, không có cảm nhận được. Nhưng thực sự cuộc sống của mình đã chịu một gánh nặng rất lớn vào lên tác động lên cuộc sống. Đến khi sanh xong thì tất cả nó lại bắt đầu trở lại, cuộc sống trở lại. Các dây chằng nó cũng cũng có một cái ảnh hưởng phần nào đó thì nó trở lại. Thì đặc biệt là tư thế sau khi sanh không có đúng, cúi xuống nhiều chăm em bé, hoặc là không có bị hiểu được những cái động tác nào tốt cho mình khi sanh xong thì sẽ gây đau lưng. Cuối cùng này đổ là tại vì tôi được gây ngoài màng cứng tôi đau lưng. Nhưng thực sự không có. Y văn không ghi nhận là vấn đề đó. Vậy là cũng một cái phần là sự tiên tiến của y học rồi máy móc, đúng không ạ? Cũng góp phần giúp cho các bác sĩ tạo thêm cái niềm tin, và lúc đó bệnh nhân họ cũng sẽ thoải mái hơn, và những cái hiểu lầm về gây mê nó cũng sẽ được hạn chế hẳn, đúng không ạ? Và như chúng ta cũng biết là trong tất cả các cuộc phẫu thuật chuyên ngành như là tim nè, rồi phổi nè, hay là thần kinh á, thì đâu là những cái ca phẫu thuật mà đòi hỏi cái sự gây mê hồi sức cao nhất và tạo nhiều áp lực nhất cho ekip gây mê vậy ạ? Đúng rồi, trong mổ thì có nhiều loài mổ khác nhau. Có những cuộc mổ cũng nhẹ nhàng, nhưng mà có cuộc mổ nặng là khi những cuộc mổ đó xâm lấn đến những cơ quan quan trọng của cơ thể. Ví dụ như là mổ thần kinh, như mổ cắt gan, thận hoặc phổi, hoặc can thiệp tim. Thì tất cả những cuộc mổ đó là lớn, ảnh hưởng cơ quan quan trọng, và đặc biệt là có thể gây đến nếu như mà nó không phục hồi được những chức năng của những cơ quan đó thì nó sẽ gây những nguy hiểm cho bệnh nhân. Cho nên những cuộc mổ như thế là các bác sĩ phải hết sức cẩn thận, phải khám kỹ càng, cũng như đưa ra một kế hoạch vừa phẫu thuật, vừa gây mê, vừa chăm sóc trong mổ và sau mổ một cách kỹ càng, và chuẩn bị sẵn những sản phẩm như là máu, các sản phẩm của máu, hoặc là những biện pháp, những chuyên khoa phối hợp khi cần để hỗ trợ lẫn nhau. Thì cho nên là những cuộc mổ như vậy đa phần cũng trôi qua cũng rất là tốt đẹp. Nhưng mà thường là những cái cuộc mổ như vậy á, thì nó sẽ kéo dài khoảng bao lâu, và cái áp lực làm việc của cả ekip của mình á, nó có bị quá tải hay không? Hay có bao giờ bác sĩ cảm nhận được làm với những cái ca phẫu thuật mà nó chuyên ngành như vậy á, thì ekip của mình phải trải qua, thứ nhất là phải chuẩn bị tốt về sức khỏe, rồi chuẩn bị tất cả mọi thứ cũng phải ổn định lắm, đúng không? Thì mới có thể cùng với bệnh nhân trải qua một cái ca phẫu thuật dài và tốn nhiều sức như vậy. Đúng rồi, mà khi mà những cuộc phẫu thuật lớn như vậy, các bác sĩ cũng từ phẫu thuật viên cho đến bác sĩ gây mê đều cũng lo lắng và chuẩn bị rất kỹ càng. Cũng phải chuẩn bị đưa bệnh nhân xuống sớm, lên thăm bệnh nhân từ trước mổ, chuẩn bị sẵn, kiểm tra hồ sơ rất nhiều lần, khám xong trước khi mổ, tối hôm trước mổ, bác sĩ là luôn luôn tất cả bệnh nhân, nhưng mà những bệnh nhân đó sẽ đặc biệt kiểm tra lại một lần nữa xem tất cả mọi chuẩn bị của mình đã đáp ứng đúng hay chưa. Lên gặp bệnh nhân, thăm hỏi bệnh nhân và an ủi bệnh nhân, cũng như là chào hỏi bệnh nhân để cho bệnh nhân yên tâm, bác sĩ vẫn quan tâm đến mình. Và trong cuộc mổ, đúng là những cuộc mổ đó rất là mất sức, có thể có từ sáng cho đến tối. Đa phần là những cuộc mổ lớn, ví dụ như là mổ đến cơ quan như thần kinh hoặc là như đường tiêu hóa lớn thì có thể mổ từ sáng đến chiều. Và các bác sĩ phải thay kíp để theo dõi bệnh nhân, nhiều khi cũng không thể nào mà một người đứng từ sáng đến tối được. Thì và đưa tất cả những ghi chép cũng như là cái thông tin. Cho nên thực chất đó là chuyên ngành của bọn mình rồi. Thành thử là Thảo Uyên bảo là có căng thẳng lắm không, nhưng thực sự đối với bọn mình đó cũng là khó khăn, cũng lo lắng, nhưng mà khi mà mình đã chuẩn bị kỹ càng, khi mà mình nắm vững vấn đề thì nó trở nên không đến nỗi căng thẳng như là mọi người ở ngoài nghĩ. Tuy vậy thực sự cũng có những lúc những bệnh nhân chảy máu hoặc là có những bất thường trong cuộc mổ. Lúc đấy cả ekip cùng tập trung lại để nhanh chóng cũng như là giải quyết tốt nhất cho bệnh nhân, để không để những cái vấn đề xảy ra quá trầm trọng. Thì đó là công việc hàng ngày của các bác sĩ, phẫu thuật viên cũng như gây mê ở trong phòng mổ. Nghe bác sĩ Giang chia sẻ thì đúng là gây mê nó cũng không phải là cái gì đó quá là
đáng lo sợ, đúng không ạ? Nhưng mà tuy nhiên là Thảo Uyên nghĩ là cũng sẽ cần có những cái lưu ý khi mà mình lựa chọn những cơ sở y tế hoặc là những cái bệnh viện để mình lựa chọn phẫu thuật, thì chắc là nhờ bác Giang hãy chia sẻ những lưu ý nào cần thiết để cho các bệnh nhân hoặc là người nhà bệnh nhân họ có thể lựa chọn một nơi uy tín để cho một cái cuộc phẫu thuật được diễn ra suôn sẻ và tốt nhất. Thì như Thảo Uyên hỏi thì mình cũng nghĩ rằng trong để cho bệnh nhân mà được cuộc mổ một tốt nhất, bệnh nhân được an toàn nhất cũng như là kết quả tốt nhất, thì tất nhiên phẫu thuật viên phải giỏi. Thứ hai nữa, đội ngũ bác sĩ gây mê hồi sức cũng giỏi và có được gọi một cái phác đồ điều trị phù hợp. Ví dụ như bệnh nhân được quan tâm từ trước mổ, trong mổ và sau mổ, thậm chí ngay sau mổ cũng rất là quan trọng. Những giây phút sau mổ cũng cực kỳ quan trọng. Nó cũng kết quả là mổ rất là tốt đẹp, mọi chuyện rất là tốt đẹp, nhưng mà nếu chăm sóc sau mổ không tốt thì kết quả cuộc mổ đó có thể bị hỏng. Đó là thứ hai ha. Thì như ở bệnh viện FV thì chúng tôi cũng, bác sĩ gây mê là người sau khi mổ xong, bác sĩ gây mê vẫn theo dõi sát bệnh nhân trong 24 tiếng đầu. Ví dụ như làm một số xét nghiệm để kiểm tra xem sinh tồn bệnh nhân có ổn định sau mổ hay không, có thiếu máu hay không, hay có một gì xảy ra bất thường về một cơ quan nào đó trong cơ thể hay không, thăm bệnh nhân xem bệnh nhân có đau hay không. Tại vì đau sau mổ cũng là một cái vấn đề quan trọng. Bác sĩ gây mê không chỉ gây mê trong mổ đâu, mà sau mổ phải giảm đau rất tốt. Tại vì Thảo Uyên biết nếu mà đau sau mổ cũng gây những cái hiệu quả, bệnh nhân không cử động được, bệnh nhân không đi lại được, bệnh nhân có thể bị những cái thuyên tắc phổi, hoặc là những biến chứng như tắc ruột. Cho nên là và lâu hồi phục. Cho nên bác sĩ phải chăm sóc được tốt bệnh nhân sau mổ. Như là đưa cho bệnh nhân những cái giảm đau tốt, những cái vật lý trị liệu, cũng như là bổ sung kịp thời những vấn đề xảy ra sau mổ. Đó là về một bệnh viện tốt là phải có được những vấn đề chăm sóc như thế. Đúng rồi. Thứ ba nữa là phòng mổ. Phòng mổ rất quan trọng. Tại vì bây giờ như Thảo Uyên biết là vấn đề kháng sinh của mình đã sử dụng rất là nhiều, cũng rất nhiều trường hợp cũng hơi bị quá. Cho nên là mình phải sử dụng kháng sinh phù hợp, với điều kiện là kháng sinh dự phòng trong mổ. Muốn được bệnh nhân không bị nhiễm trùng vết mổ. Nhiễm trùng vết mổ cũng là một cái làm cho thất bại cuộc mổ. Thì phòng mổ đó phải rất sạch, lưu lượng khí phải rất tốt, phải khí tươi, và có một quy chế chặt chẽ trong phòng mổ, không được để quá đông người, cũng như không được để cho những cái độ ẩm cũng như là nhiệt độ trong phòng mổ không ổn định. Ngoài ra là ekip, không những bác sĩ gây mê, bác sĩ phẫu thuật mà cả ekip trong phòng mổ cũng là quan trọng. Họ phải dụng cụ như tiệt trùng như thế nào, quy trình an toàn bệnh nhân trong cuộc mổ như thế nào. Theo mình là cũng là những yếu tố quan trọng cho bệnh nhân an toàn. Nghe bác Giang nói xong mới thấy là quá nhiều những cái điều cần lưu ý, đặc biệt là đối với những bệnh nhân mà họ bước vào một cái cuộc phẫu thuật mổ. Chưa kể là máy móc cũng tốt, những cái trang thiết bị theo dõi bệnh nhân càng đầy đủ thì càng an toàn. Và như vậy là ngày hôm nay sau khi trò chuyện cùng với bác sĩ Giang xong thì chúng ta đã có câu trả lời rằng là gây mê thực sự không đáng sợ. Và với sự tiến bộ của y học ngày nay thì gây mê chỉ là một phương pháp vô cảm an toàn, bảo hộ cho bệnh nhân trong cuộc chiến trên giường mổ, thoát khỏi những cơn đau, thoát khỏi những lo lắng, những áp lực. Và hy vọng là với buổi chia sẻ ngày hôm nay thì khán giả của chúng ta có một góc nhìn khách quan hơn về gây mê, cũng như là những thông tin bổ ích về gây mê hồi sức. Một lần nữa Thảo Uyên xin được cảm ơn thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Lam Giang cùng với bệnh viện FV đã đồng hành cùng với podcast Giải mã y khoa lần này. Và ngay lúc này thì Thảo Uyên cũng như là bác sĩ Giang xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong các tập podcast tiếp theo. Xin chào các bạn.